Ngạc ngát lộp bàn chùm rộng, tráo bàn kê tâm lì thà, tráo tờ là cá đạc bồn tình ý kia đọc khè. Xong xâm nón, học sập liền riêng bị bọt. Chát mây thamay nế nè lên bình đành sân công với sơ bốc chìa tràn, bán nâng cầm phúng. Sra lăng cán tố ca chạp ở rộng giang khlang, krói bì miên kê tâm lì, đầm đắng rộp bọt đà ràng bró, nâng chía bì thị có bàn chùm rộng. Tráo tổ là cá xâm rạch và đoàn tiệt tố cho bồn tình ý kia đọc khè. Nâng bì này chỉ tật bác học sập liền riêng, nóng cả ra nấy bò rì hạ kê. Đòi lấy tam xá đa kê tùm liền nụ đài. Kế ban rịp rộp thà, tổ là cá ban xâm rạch và đoàn tiệt tố. Đà ra xâm đáy nâng bì thị co lục bàn chùm rộng, nâng bọc côl mùi rụt tiết. Chmua ngàn bì xây, đát bôn tình ịa kia khnông mà nẹ, cầm nót ra dẹp bìl đọc khai, nâng bì này chìa prác khnông mà nẹ, chùm nuôn mùi liền riêng, chốt chìa thạ vì cà rốt bì bót bò rì hà kê. Prat nâu rì chân ịp nông bình, cá bì âm lòng chnám bì bòn phẩy mùi. Bót là mớ, đài miến chanh oi bà đòn tìa tố tam bà nhạt mệt trà. Bây rồi đập muối nâng miệt trá bây rồi đập bì. Nay cọng bồ mật tuần, hai bằng cốp ở chmua bàn chùm rộng, nâng chmua ngàn tỷ xây. Rùm khní xong xâm nón tàu ai đàm bằng đắng chmua. Kiên nà rết chùm nuốn học sập liền riêng. Nâu bếp xa cọng ní chôl sạch thả bồ. Sàn cà rộng ní chùm nùm chùm rè chìa xà thị rà nát, cá bì thang ngày tì đập rà mùi, khai xảy hát năm bì bòn mập phẩy bì. Chùm bóng mục mê thị vi, đầm náng oi đàm bẩn đáng rọt bà vệ nì. Cầm bằng mốc chùn chọp chót chùm bàn chùm rộng, chùm ngàn bì xáy nâng bà cá chìa xà thị rà nát, cá bì thang ngày tì bà mập bì, khai cà nhát năm bì bòn mập phẩy bì. Tục sức ai bà đăng tốt nâng bà đăng, ưu tố tam cầm nọt cho bạp. Xá đài kê tùm liê kháng lờ nị đài. Bạn phớ ai mà hà chôn chìa chát miên kạp nhập ảo dàng khlang. Tài dàng ná bẹ bòn rừng hạt ní. Còn nấu mình toàn khơi, bì thị có luộc bàn chùm rống. Chanh múc một bọ sáy nở lại tệ thà, chìa rướng, bất rư dàng ná nụ. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.